Hello anh em, Mi Game đã quay trở lại nữa đây. Do nhiều anh em yêu cầu quá cũng như là một quá trình chiến đấu đầy gian nan của người viết, cuối cùng thì video này cũng có thể ra mắt mọi người rồi. Anh em thấy tụi mình hết lòng như thế nào chưa? Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ tụi mình nhé. Còn hôm nay, Mi Game sẽ đem đến cho các bạn một video phân tích cốt truyện của một tựa game vô cùng quen thuộc, đặc biệt là những ông nào có tuổi thơ chơi game đầy dữ dội. Đây là tựa game mà người ta bắt gặp nhiều nhất không phải ở những hàng net mà nằm ở trong phòng tin học của các trường cơ. Xin giới thiệu đến cho các bạn Bloody Roar, hay với cái tên đầy thân thương, đấu trường thú hoặc là đấu võ thú đều đúng. Hồi nhỏ, tranh thủ hở ra được một tí là rủ dê bạn bè vô game đấm nhau, chứ mấy ai để ý mấy cái tiểu tiết đâu. Thế nhưng, Bloody Roar vẫn sở hữu một câu chuyện hấp dẫn và dài hơi đấy nhá. Chi tiết như thế nào thì vào video rồi mình nói tiếp. Nói sơ một xíu về Bloody Roar thì đây là một tựa game theo thể loại đối kháng được ra mắt game thủ vào năm 1997. Thời điểm đó, tựa game này có tên là Beastlerazer, chứ không phải là cái tên Bloody Roar huyền thoại sau này. Ngay thời điểm ra mắt, Bloody Roar đã được đánh giá rất cao về sự sáng tạo về lối chơi khi đó, là lần đầu tiên người chơi được quyền điều khiển một nhân vật với hai hình dạng khác nhau, người và thú. Cộng thêm đồ họa được trau chuốt trên nền 3D, lúc đó game mà 3D là game có đột phá lớn dữ lắm, nên cái tên Bloody Roar càng giành được nhiều sự chú ý. Tuy nhận được sự ủng hộ và yêu thích rất lớn, nhưng về chất lượng thì Bloody Roar không phải là một tựa game có xuất sắc, nên ngày càng hụt hơi trong cuộc đua với những cái tên khác như Street Fighter của Capcom, Tekken và Soul Calibur của Bandai Namco, King of Fighters của SNK, vân vân. Bloody Roar 4 ra mắt năm 2002 chính là phần game cuối cùng của nhà phát triển Hudson Soft trước khi họ tuyên bố đóng cửa và bán mình cho Konami. Năm 2010, Bloody Roar bất ngờ trở lại với phiên bản Bloody Roar 2 được đưa lên PlayStation 3 và PSP. Điều đó đã tạo nên hy vọng cho những người hâm mộ tựa game này khi Konami cuối cùng đã quay trở lại với Bloody Roar. Thực tế đây chỉ là một hành động như tri ân những người hâm mộ đã gắn bó với tựa game này, chứ không phải là một động thái mới nào. Dẫu vậy, game thủ vẫn hy vọng tựa game này sẽ hồi sinh một lần nữa. Cả series Bloody Roar có tổng cộng 5 phiên bản, thế nhưng tại Việt Nam thì nổi tiếng nhất chắc chỉ có Bloody Roar và Bloody Roar 2. Trong đó, Bloody Roar 2 là tựa game được yêu thích nhất và vẫn còn được chơi nhiều nhất trong cả 5 phiên bản. Hiện nay, cộng đồng yêu thích game và tập luyện này vẫn còn hoạt động khá sôi nổi. Anh em có thể tìm hiểu cũng như những thùng arcade có Bloody Roar 2 vẫn còn hiện diện tại các siêu thị lớn và trong các phòng máy tin học của các trường cấp 2, cấp 3. Đương nhiên là so với hồi xưa thì không thể so sánh rồi. Từ trước đến nay, con người vẫn luôn ám ảnh về một giả thuyết, con người luôn tiềm ẩn những hệ gen bí ẩn, có khả năng giúp cho con người biến thành những sinh vật nửa người nửa thú, sở hữu sức mạnh vô song. Nghe sơ qua đây đều là những giả thuyết vô cùng phi lý và thực tế thì là vậy thật, thế nhưng nó cũng dựa trên một số cơ sở rõ ràng. Đầu tiên, hãy nhắc đến giả thuyết khoa học được công nhận và chứng minh nhiều nhất. Con người chính là từ loài vượn người, một nhánh tách ra của tinh tinh. Sau này xuất hiện thêm những giả thuyết về việc con người tiến hóa từ loài cá. Ngay cả trong một số tôn giáo cũng cho rằng con người từ cá mà ra, càng thêm củng cố những luận điểm này. Điều đó cho thấy trong bộ gen của con người sở hữu những gen ẩn cổ xưa mà nếu có thể kích hoạt được chúng, loài người sẽ có thể sở hữu sức mạnh của những loài hoang dã. Tốt hơn nữa là chúng ta sẽ không chỉ kích hoạt được những hệ gen đó mà còn kết hợp chúng với gen của các loài động vật khác để tạo nên những con người với chủng loại khác nhau. Nói ra đây thì trừu tượng, nhưng nếu bạn muốn hiểu nó một cách dễ dàng và trực quan sinh động nhất thì Mi Game giới thiệu bạn luôn 2 bộ manga cũng lấy ý tưởng y như là Bloody Roar, đó là Terraformars và Killing Bites. Nếu như Terraformars quá nổi tiếng với mọi người thì Killing Bites được xem như là giống với Bloody Roar đến 90% từ tạo hình nhân vật, hóa thú và đủ thứ khác nữa. Nếu được thì cứ đọc qua xem sao nhá, bao hay luôn. Quay lại với Bloody Roar thì ý tưởng của những con người có khả năng biến hình thành thú được gọi là Zoanthrope, phỏng theo tên thuật ngữ của cái truyền thuyết phía trên. Những người Zoanthrope sau khi trải qua quá trình đột biến gen và chọn lọc giống, họ đã dần trở thành một giống loài mới. Nhìn bên ngoài họ không khác gì người bình thường, nhưng khi đạt đủ đỉnh điểm năng lượng nhất định, họ sẽ thú hóa, trở thành một mãnh thú với hình dạng con người, đồng nghĩa với việc họ sẽ sở hữu những khả năng của mãnh thú mà họ biến thành. Theo câu chuyện thì không ai có thể nói rõ được tại sao những người Zoanthrope lại có thể biến đổi gen được như vậy. Đặc biệt là những người hóa thú đầu tiên thì tại sao họ lại trở thành như vậy còn là bí ẩn. Nhưng với vốn kiến thức sâu dày, truyền thông thiên văn dưới tường địa lý của Mi Game, tụi mình sẽ đưa ra một giả thuyết về khả năng tiến hóa của loài này. Những người Zoanthrope thực chất họ không có khả năng biến hình ngay từ đầu mà họ bắt buộc phải sở hữu nó. Nói cách khác, họ chính là những nghiên cứu của một tổ chức khoa học nào đó liên quan đến việc thay đổi gen trên con người. Một dạng phẫu thuật có tên gọi là phẫu thuật cơ quan thể khảm. Cái tên ngầu ngầu này không phải tụi mình nghĩ ra đâu mà trồm từ bộ truyện Terraformars đấy. Đây là một dạng phẫu thuật giúp cho con người có thể sử dụng sức mạnh của các loài sinh vật khác mà không bị đào thải bởi cơ chế tự nhiên của cơ thể.
Hoặc còn một cách khác chính là tiêm một loại thuốc cực mạnh có khả năng phá hủy cấu trúc gen hiện tại và thay thế bằng những gen của các loài sinh vật khác. Tất nhiên, cả hai quá trình này đều vô cùng đau đớn và tỷ lệ thành công thì vô cùng thấp. Sau khi người tham gia thí nghiệm đã sống sót và sở hữu khả năng biến hình, họ sẽ tiếp tục bị quản lý và bị kiểm soát để thực hiện chọn lọc giống. Những cá thể cha mẹ F1 có sức mạnh của cùng một loài có tỷ lệ tạo ra đời con F2 sở hữu khả năng một cách tự nhiên mà không qua trao đổi gen. Nghe thì có vẻ trừu tượng, nhưng mấy bạn yên tâm, mấy cái này đa phần đều giống đời thực hết đó, chỉ là chúng ta thí nghiệm chúng lên các sinh vật sống khác chứ không phải con người thôi. Sự tồn tại và phát triển của người Zoanthrope đã không thể thoát khỏi tầm mắt của Liên minh đa quốc gia Thailand. Những người này không chỉ muốn săn đuổi những người hóa thú này mà còn muốn sử dụng khả năng của họ để tạo nên một đội quân với sức mạnh áp đảo. Đó là lý do mà chúng làm loạn cả thế giới và cũng chính là lý do dẫn đến những sự kiện trong Bloody Roar. Thôi rông dài thế là đủ rồi. Giờ chúng ta vào nội dung chính của ngày hôm nay nhé. Dám cá là các anh em ở đây ít ai biết chi tiết và tường tận về cốt truyện của Bloody Roar. Lý do vì sao những con người bình thường này lại sở hữu khả năng thú hóa, cũng như tại sao họ lại phải lao vào chiến đấu lẫn nhau mà không có một ai ngăn cản. Đó là một câu chuyện rất dài và nó liên quan với rất nhiều người. Khi nhắc đến đấu trường thú, nhiều người sẽ ngay lập tức nghĩ đến Long, một nhân vật mà tầm ảnh hưởng của anh ta là rất lớn. Do được nhắc tên nhiều quá nên nhiều người chưa chơi sẽ nghĩ Long là nhân vật chính của trò chơi này. Thật ra không phải đâu mấy bạn. Bloody Roar đầu tiên là hành trình của Yugo trên con đường tìm ra ai đã sát hại cha mình. Yugo, tên đầy đủ là Yugo Ogami, sở hữu những sức mạnh biến hình thành sói với những đòn tấn công nhanh và mạnh. Anh chàng đang trên đường tìm những manh mối về cái chết của người cha mình. Cha của Yugo, Yuji Ogami là một chiến binh thiện chiến, đã tham gia rất nhiều cuộc chiến lớn nhỏ nhưng lại chết mà không rõ nguyên do. Yugo tin rằng tổ chức Thailand chính là những kẻ đứng sau cái chết của cha anh. Yugo hợp tác với Gado, cũng là một lính đặc nhiệm dũng mãnh và cũng là Zoanthrope. Ông sở hữu sức mạnh của sư tử, chúa tể của muôn loài với những đòn đánh gây sát thương rất lớn. Ông cũng chính là mối liên hệ duy nhất giữa cha anh và Thailand, nên cả hai đã cùng nhau tấn công vào trụ sở chính để tìm ra sự thật. Thế nhưng Thailand không dễ dàng bị đánh bại như thế. Họ đã tẩy não Uriko, một cô gái trẻ với sức mạnh của con quái vật huyền thoại Chimera để bảo vệ cho chúng. Chimera là một loài sinh vật trong thần thoại Hy Lạp, với đầu và mình của sư tử, có đầu dê và đuôi là một con rắn. Sinh vật này không chỉ mạnh mẽ nhanh nhẹn mà còn có khả năng phun lửa ở cả ba đầu. Trong Bloody Roar, đây quả thực là một con quái vật quá mạnh mẽ. Alice, một người quen của Uriko trước khi bị tẩy não và cũng là một người hóa thú, đã quyết định giúp đỡ Yugo và Gado. Mẹ của Alice cũng tham gia và cả bốn người đã đánh bại Uriko và giải thoát cho cô. Còn về phần Thailand thì trụ sở của chúng đã hoàn toàn sụp đổ, bắt đầu một thời đại mới hạnh phúc và phát triển cho những người hóa thú trên toàn thế giới. Dẫu vậy, hòa bình là thứ vô cùng xa xỉ và có hạn sử dụng rất ngắn. Những người Zoanthrope chỉ được hưởng sự tự do vỏn vẹn chỉ 5 năm thì một biến cố khác lại xuất hiện. Sự chung sống giữa người bình thường không chỉ thúc đẩy sự phát triển về văn hóa, kinh tế mà còn làm dấy lên những mối lo ngại về quan hệ của cả hai giống loài. Tình hình còn tồi tệ hơn khi Zoanthrope Liberation Front, gọi tắt là ZLF, được thành lập với tham vọng là đưa loài Zoanthrope vượt lên trên loài người, đương nhiên là bằng con đường bạo lực. Tệ hại hơn, sự sụp đổ của Thailand đã làm cho kế hoạch sử dụng người Zoanthrope như là những người lính chiến tranh càng làm tăng thêm nỗi khiếp sợ của loài người. ZLF sau đó tiến hành những hoạt động mà theo đánh giá của thế giới là không khác gì một tổ chức khủng bố với sức mạnh của dã thú trong tay. Không thể để cho ZLF muốn làm gì thì làm, những chiến binh năm xưa lại tiếp tục kề vai sát cánh với nhau để ngăn chặn ZLF. Đây cũng là phiên bản được chơi nhiều nhất ở Việt Nam và cũng là lần đầu tiên Shenlong được giới thiệu đến game thủ. Shenlong chính là kẻ đứng sau ZLF và là phản diện chính của phần này. Người viết đã từng nghĩ rằng Shenlong sẽ có quan hệ máu mủ ruột thịt gì với Long khi sở hữu sức mạnh thú tương tự nhau, kể cả võ công cũng không khác biệt quá nhiều. Tuy nhiên sự thật thì Shenlong chỉ là một clone của Long, một bản sao được tạo ra để làm con tốt thí bị thao túng trên bàn cờ. Đến cuối cùng, Shenlong biết được sự thật về mình, biết rằng những thứ xung quanh anh đều là giả tạo, từ ký ức, xuất thân, chả có gì cả. Shenlong trở nên điên loạn, giết chết toàn bộ thành viên của ZLF và biến mất không dấu vết. ZLF từ đó cũng suy tàn rồi sụp đổ. Phần 2 của series Bloody Roar cũng giới thiệu thêm một dàn nhân vật mới như Shina, con gái nuôi của Gado, Buzushima, tài bác học điên loạn đã tạo ra Shenlong, Tần, một người tốt bụng nhưng bị Buzushima lừa trở thành một Zoanthrope có hình dạng xấu xí, và Uriko, sau khi đã được chữa trị có khả năng hóa thành mèo. Qua đến phần 3, lúc này loài người đã biết đến sự tồn tại của người hóa thú và cả hai bên đang cố gắng chung sống một cách hòa bình với nhau. Tuy nhiên, trong cộng đồng những người hóa thú bỗng xuất hiện một hiện tượng quái dị. Những dấu ấn kỳ lạ xuất hiện trên người họ và giúp họ cường hóa sức mạnh của mình lên một trạng thái khác hẳn. Những người này được gọi là Crest. Đương nhiên, những dấu ấn dù ban cho họ sức mạnh vô song nhưng sẽ tước đi mạng sống của họ bất cứ lúc nào.
Thật không may, những anh hùng của chúng ta cũng bắt đầu xuất hiện những dấu ấn đó. Thế là họ lại tiếp tục chiến đấu, dù lần này họ chẳng biết phải tìm cách gì và tìm ai để giải đáp về sự xuất hiện của Crest. Hóa ra, nguyên nhân của những dấu ấn đó chính là hòn đảo Tabula. Bọn chúng đã lợi dụng Sion, một người hóa thú với sức mạnh của Unborn, để thực hiện dã tâm hủy diệt toàn bộ loài Zoanthrope. Cuối cùng, kế hoạch của bọn chúng cũng đã bị chặn đứng khi Sion bị đánh bại. Dù cho đến bây giờ thế giới đã bình yên, nhưng sức mạnh của Tabula không biết khi nào sẽ quay trở lại và gây hại một lần nữa. Về đánh giá, đây là một phần game không đến nỗi quá tệ của cả series, nhưng phần 3 lại không được chú ý tới và lại bước đi xuống của cả series này. Nhiều game thủ đã đánh giá rằng gameplay của phần 3 không có gì quá hấp dẫn, mà làm cho tựa game trở nên quá mất cân bằng và không còn gì vui để chơi nữa. Về phần Bloody Roar Primal Fury, nó gần như là một phiên bản nâng cấp đồ họa cho cốt truyện của phần 3 vậy. Nó mô tả một cách chi tiết và rõ ràng hơn về thế giới lúc này khi mà mối quan hệ giữa loài người và loài Zoanthrope vẫn chưa ổn định. Thế là một vương quốc được thành lập để cả hai có cơ hội chung sống, tìm hiểu và tạo ra một điểm chung để tiến tới một cuộc sống hòa bình và thịnh vượng. Tuy nhiên, đó chỉ là lý thuyết thôi, chứ thực tế thì nó khác xa lắm. Những người hóa thú đến từ vương quốc này dần dần sử dụng sức mạnh của mình để làm lính đánh thuê để kiếm tiền. Điều đó đe dọa đến mục tiêu bình thường hóa với loài người, biến công sức của cả một vương quốc đổ sông đổ bể. Thế là họ tổ chức ra một giải đấu dành cho những người hóa thú. Ai chiến thắng sẽ giành được một khoản tiền khổng lồ và danh hiệu người Zoanthrope mạnh nhất. Sau đó, những sự kiện của Bloody Roar 3 diễn ra và nó như thế nào thì nghe biết rồi đấy. Bloody Roar Primal Fury cũng giới thiệu một số nhân vật mới như Kronos, Fang và Ganesha, nhưng mà cũng chẳng mấy ai biết đến họ nên thôi mình bỏ qua nhé. Qua thời gian, những sinh vật trên hành tinh tồn tại và tiến hóa theo nhiều cách khác nhau. Thế nhưng một số loài lại gần như khựng lại và biến mất trong dòng tiến hóa của thế giới. Vậy thứ gì chính là thứ quyết định việc tồn tại và diệt vong của sinh vật trên trái đất? Không ai trả lời được câu hỏi này cả, chỉ có thể là quy luật tự nhiên. Vậy thì giống loài gì mới vượt qua khỏi sự tàn nhẫn của tiến hóa và tiếp tục phát triển dẫu cho có trải qua bao lâu nữa? Câu trả lời chính là Unborn, là loại sức mạnh mà Sion đang sở hữu. Sau những hỗn loạn mà anh chàng đã gây ra tại phần 3, thế giới sau đó đã thay đổi rất nhiều. Nhưng điều lớn nhất xảy ra chính là sức mạnh của Sion đã vô tình tạo ra Nagi, một Zoanthrope với sức mạnh hoàn toàn khác với những người hóa thú thông thường. Nagi khi biến hình thì không có một hình thái mãnh thú đặc trưng nhất định nào. Thay vào đó thì cánh tay của cô biến thành một lưỡi gươm, cũng như cô có khả năng hút lấy sinh lực của đối thủ bổ sung cho mình. Nếu so sánh, có thể xem Nagi như là một con muỗi cũng được. Nhưng như vậy thì trông nó không giống lắm nên thôi kệ luôn. Bloody Roar 4 nói chính xác chính là câu chuyện của Nagi khi cô vô tình bị vướng vào cuộc chiến này sau khi bị Sion đâm ở phần 3. Cô không chết mà sức mạnh bí ẩn này đã biến cô thành một Zoanthrope với sức mạnh được đánh cắp từ Sion. Quá uất ức vì trở thành như vậy, cô quyết định đi tìm kiếm Sion nhằm lấy lại thân thể gốc của mình. Đau đớn thay, dù có chiến thắng Sion thì Nagi sẽ không bao giờ trở thành người thường được nữa. Cô sẽ vĩnh viễn mắc kẹt trong hình dạng này, vĩnh viễn sẽ là bản sao của Sion không hơn không kém mà thôi. Quá tuyệt vọng, Nagi đã một kiếm giết chết Sion ngay lập tức. Đến cuối cùng, cô vẫn chỉ là con rối trong tay người khác mà thôi. Câu hỏi được đặt ra ở đây là người điều khiển Nagi là ai và kẻ đó muốn gì? Sự thật thì Nagi bị điều khiển bởi một thứ được gọi là Unborn, là kẻ đã thao túng Sion và gây ra sự hỗn loạn ở phần 3. Lần này, Unborn quyết định dùng Nagi để đạt được điều mình mong muốn. Sau cuộc chiến với Sion, Nagi gặp Ryoko và Mana, một vị sư thầy và một cô nhóc phù nữ canh giữ ngôi đền thiêng liêng. Unborn lộ rõ ra mục đích trả thù con rồng đang trú ngụ trong cơ thể Ryoko. Khi Nagi đang định xuống tay thì Yugo lập tức lao ra cản cô lại. Cú húc vai của Yugo đã làm cho Unborn văng ra khỏi người Nagi. Chớp lấy thời cơ, Mana đã khống chế Unborn và Nagi tung đòn kết thúc, tiêu diệt Unborn một lần và mãi mãi. Đúng thôi, làm gì ra phần mới đâu mà còn nữa. Kết game, Unborn bị tiêu diệt, con rồng lại một lần nữa bị phong ấn. Tuy thế thì Nagi vẫn không thể lấy lại hình dạng thật sự của mình. Hết game. Xong rồi đấy, nguyên cả cái câu chuyện Bloody Roar chỉ vỏn vẹn có nhiều đó thôi. Anh em thấy vậy đã đủ chưa? Hồi xưa chơi không thèm chú ý câu chuyện, giờ thì biết câu chuyện rồi đấy. Anh em tha hồ có tư liệu để chém gió cho chúng bạn sợ chơi. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên nhấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game. Và nếu các bạn muốn tụi mình phân tích tiếp câu chuyện của bất kỳ tựa game nào, đừng ngại ngần mà hãy để lại comment cho tụi mình biết. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.